Khi mặt trời lặn khỏi đường chân trời, thế nhưng nếu không có thị giác, thế giới sẽ trở thành một chốn bí ẩn hơn rất nhiều. Tôi không thấy gì cả, nhưng kỳ lạ là tôi vẫn cảm nhận được có những cái cây đang bao bọc mình. Tôi không thấy chúng, nhưng tôi biết có thứ gì đó ở ngoài đấy. Cũng như vậy, trong quá trình khám phá vũ trụ, chúng ta đã nhận ra rằng những gì mình thấy chỉ là một phần rất nhỏ của những gì ngoài kia có. Ước tính chính xác nhất là hơn 99% vũ trụ đang chìm trong bóng tối, không thể nhìn được bằng các loại kính thiên văn và nằm ngoài tầm hiểu biết của chúng ta. Bộ phim này là câu chuyện về hành trình của con người, từ điểm cho rằng mình đã hiểu hoàn toàn vũ trụ, tới lúc nhận ra những gì mình đã thấy là vô cùng nhỏ bé. Và hành trình tìm kiếm phi thường để khám phá ra cái sự thực đang nằm trong bóng tối ngoài kia. Có lẽ nó là thứ quan trọng nhất mà khoa học tìm kiếm, bởi vũ trụ của chúng ta được tạo nên từ bóng tối, và đến một ngày, bóng tối sẽ xé tan nó. Trong nhiều thế kỷ, các nhà khoa học đã dùng ánh sáng để xây dựng nên một bức tranh có vẻ là toàn diện về vũ trụ. Chúng ta đã khám phá ra rằng trái đất chỉ là một hành tinh xoay quanh mặt trời, và bản thân mặt trời đó cũng là một ngôi sao. Cấu tạo cũng giống như hàng tỷ tỷ những ngôi sao khác đang thắp sáng vũ trụ, có lẽ là vô tận. Nhưng có một vấn đề khó chịu, không thể giải thích nổi trong hơn 400 năm qua, là tại sao có nhiều vì sao đến như vậy mà lại vẫn tồn tại bóng tối. Câu chuyện về bóng tối bắt đầu chỉ với câu hỏi đơn giản đó, và ẩn sâu trong nó là một nghịch lý sâu sắc. Trong rừng, không cần biết tôi chỉ đuốc về hướng nào, thì ánh sáng cũng sẽ chạm tới một thân cây. Cũng như thế, nếu vũ trụ đủ lớn, thì bất kỳ ánh nhìn nào từ trái đất cũng phải dừng lại ở một ngôi sao. Bầu trời đêm không thể chỉ đen, nó phải bùng cháy bởi ánh sao. Điều này lần đầu tiên được đưa ra vào những năm 1570, sau này được gọi là nghịch lý Ober. Một lời giải đáp có khả năng đúng là trái đất được bao phủ bởi những vật tối, che mắt chúng ta khỏi những vì sao nằm đằng sau. Tuy nhiên, chẳng mấy chốc, người ta nhận ra là những đám mây sẽ hấp thụ ánh sáng từ các ngôi sao, nóng lên và dần tỏa sáng với độ sáng giống như
Nhưng trong quá trình làm việc ở Đài Thiên văn Paris, mọi người đã có câu trả lời khác. Bên ngoài kia, có thể có cái gì đó chúng ta không nhìn thấy được, đang ảnh hưởng đến quỹ đạo của sao Thiên Vương. Năm 1846, nhà toán học Urbain Le Verrier làm việc ở Đài Thiên văn để tính toán quỹ đạo của các sao chổi trong hệ mặt trời và đoán trước lúc nào chúng sẽ phát sáng trên bầu trời đêm. Le Verrier được người ta tả lại rằng gần như mắc bệnh, buộc phải áp đặt được trật tự lên mọi người hay mọi vật ông bắt gặp, và không bao giờ cho phép xảy ra sai sót hay yếu đuối nào. Khi được hỏi ông là người thế nào, một người đồng nghiệp nhận định, tôi không biết liệu ông Le Verrier có thực sự là người đáng ghét nhất nước Pháp hay không, nhưng tôi khá chắc ông ta là người bị ghét nhất. Nhưng không thể nghi ngờ, việc ông là một thiên tài toán học, một người nghiêm khắc với bản thân, chẳng kém gì đối với những người khác. Và bởi vì ông là một nhà toán học, ông quyết định tìm thứ ông cho là ảnh hưởng tới sao Thiên Vương, không qua việc quan sát bầu trời bằng kính viễn vọng, mà qua việc tính toán vị trí của nó. Đây là những bản ghi chép gốc của Le Verrier từ năm 1846. Cái này được gọi là tìm kiếm vật thể gây nhiễu, tính toán lần thứ hai. Bao gồm toàn những phép toán phức tạp, từ trang này sang trang khác. Điều Le Verrier cố làm khác những gì thông thường người ta làm trong thiên văn học, tức là biết trước vật thể ở chỗ nào, ví dụ như một hành tinh hay sao chổi, rồi dùng định luật hấp dẫn để giải thích ảnh hưởng của nó tới những vật thể xung quanh. Còn ông thì không biết vật gây nhiễu ở đâu, mà chỉ có thể lần theo ảnh hưởng của nó tới sao Thiên Vương. Vì thế ông dự đoán trước vị trí của nó, rồi tính xem nó có thể ảnh hưởng như thế nào, rồi so sánh với những gì quan sát được. Khi không khớp, ông quay lại chỉnh lại dự đoán và tính lại. Ông làm đi làm lại, cho tới khi dự đoán khớp với quan sát. Nó có nghĩa là còn rất nhiều thứ đang được giấu trong bóng tối.
Các ngôi sao được cho là chỉ chiếm khoảng 11% tất cả những thứ trong vũ trụ. Còn lại, những đám mây khí, bụi, hành tinh, ngôi sao chết, chúng ta không thấy được vì chúng gần như không phản chiếu ánh sáng. Khoảng tối giữa những ngôi sao không hề trống rỗng, mà chúng chứa phần lớn những thứ đang trôi nổi ngoài kia. Cho đến giữa thế kỷ 20, phần lớn các nhà thiên văn học vẫn cho là tuy họ không thể nhìn thấy 90% vũ trụ, thì nó theo lý thuyết vẫn có thể nhìn thấy được. Nhưng điều đó sắp thay đổi. Khía cạnh nào của tia X hấp dẫn anh? Những nguồn tia X trong vũ trụ mới được phát hiện là những điểm trên bầu trời phát ra tia X. Bức xạ đó rất mạnh mẽ, có nghĩa là trên đó phải có cái gì thực sự mạnh. Tia X giống như những lá cờ mà các vì sao vẫy với con người. Nói rằng, nhìn tôi đi, tôi thú vị lắm. Nhưng khi Paul chĩa ống kính thiên văn của mình vào nguồn tia đó, tất cả những gì ông thấy là một ngôi sao bình thường, không thể nào đủ nóng để tạo ra tia X. Phần lớn các vì sao đều nằm trong những hệ thống có 2, 3, thậm chí 5 hoặc nhiều hơn nữa số lượng những ngôi sao. Cực kỳ hiếm khi thấy một ngôi sao nào kiểu như mặt trời của chúng ta mà lại đứng đơn lẻ. Vì thế tôi quyết định là tôi sẽ tự tìm bằng chứng những ngôi sao tôi đang nhìn được thấy và xem liệu nó có đang quay quanh một ngôi sao nào gần đấy không. Bằng cách ghi lại chuyển động của nó hàng đêm, Paul khám phá ra rằng ngôi sao đang quay quanh một người bạn vô hình mỗi 5 đến 6 ngày. Một khi bạn biết chu kỳ của một ngôi sao đôi, bạn có thể tính được tổng khối lượng của hệ thống và khối lượng của các phần tạo nên nó. Cứ như thế, đó là điều tiếp theo tôi làm. Sau đó, mất khoảng 1 giờ, thì tôi biết được rằng ngôi sao tôi không nhìn thấy được đó có khối lượng bằng khoảng 4 lần mặt trời, hoặc nhiều hơn. Một thứ nặng đến thế ở gần vì sao ông nhìn thấy được sẽ bóc hết lớp ngoài của nó, tạo ra lực ma sát, làm khí nóng tới độ tạo ra tia X. Nhưng các nhà vật lý học chỉ biết tới một thứ có thể lớn đến thế mà vẫn vô hình. Nó là một thứ trước giờ vẫn chỉ tồn tại trong giả thiết. Paul Merdin đã tìm ra cái hố đen đầu tiên.
Tuy kỳ lạ, nhưng ít nhất hố đen là thứ chúng ta cũng đã dự định là sẽ thấy. Chúng ta đã có những giả thiết đoán trước sự tồn tại và mô tả những đặc điểm của chúng. Nhưng từ những năm 1930, các nhà thiên văn học quan sát được những dấu hiệu của một thứ gì đó lạ hơn rất nhiều. Những thứ vừa hoàn toàn vô hình, vừa không ai ngờ tới. Khi còn nhỏ, Vera Rubin dành hàng giờ đồng hồ nằm nhìn ra bên ngoài chiếc cửa sổ ở đầu giường, ngắm nhìn các vì sao di chuyển trên bầu trời đêm. Sau đó, khi vào độ tuổi 30 và đã là một người mẹ, cô quyết định theo đuổi đam mê thuở nhỏ và bắt đầu sự nghiệp làm nhà thiên văn học. Vào giữa thập niên 60, chủ điểm thiên văn học được quan tâm nhất là chuẩn tinh. Nhưng với quá nhiều người quan tâm như vậy, thì lĩnh vực đó đã quá thừa người. Thêm vào đó, những chiếc kính viễn vọng khổng lồ dùng để nghiên cứu chúng thường được đặt ở những nơi hẻo lánh, khiến nghiên cứu chuẩn tinh đồng nghĩa là phải dành nhiều thời gian xa gia đình. Vì thế Vera phải tìm một chủ đề nghiên cứu phù hợp hơn với phụ nữ có gia đình. Và cô đã bắt tay vào một lĩnh vực nhỏ hơn, nhưng ở đó cô có thể để lại dấu ấn của mình. Vì thế, cô khởi động một dự án đo cách các vì sao di chuyển trong các dải ngân hà như của chúng ta. Màn đêm đen đặc khiến thế giới chìm trong bóng tối. Không có ánh sáng, tôi không thể biết được cái gì đang nằm ngoài tầm tay mình. Chúng ta đã nhìn được vào chiều sâu của không gian và khởi nguồn của thời gian. Nhưng càng nhìn sâu, ta càng nhận ra mình vẫn còn thấy được rất ít. Và những bí mật lớn nhất của vạn vật vẫn đang chìm trong bóng tối. Giờ nếu tôi lập biểu đồ tương tự, nhưng là tốc độ các vì sao quay quanh tâm một dải ngân hà và khoảng cách của chúng tới tâm, tôi sẽ dự định là tốc độ của chúng sẽ tỷ lệ nghịch với khoảng cách. Nhưng Vera Rubin phân tích số liệu
Cô phát hiện ra rằng dù bạn có cách xa hơn, tốc độ vẫn không hề giảm mà được giữ nguyên. Các hành tinh di chuyển chậm hơn khi ở xa mặt trời là do đi càng xa, trọng lực của mặt trời càng yếu. Vì thế cái gì đi quá nhanh, đơn giản là nó có thể bay ra ngoài khoảng không vũ trụ. Nhưng những kết quả mà Vera Rubin đưa ra gợi ý rằng bên ngoài kia hẳn phải có một nguồn trọng lực khác nữa để giữ các vì sao bay nhanh đó nằm trong quỹ đạo. Không đáng ngạc nhiên là thay vì chấp nhận việc giải ngân hà chứa đầy những thứ bí ẩn không nhìn thấy được, một số nhà vật lý học lại một lần nữa cho rằng thay đổi định luật hấp dẫn là giải pháp đơn giản nhất. Không đáng ngạc nhiên là thay vì chấp nhận việc giải ngân hà chứa đầy những thứ bí ẩn không nhìn thấy được, một số nhà vật lý học lại một lần nữa cho rằng thay đổi định luật hấp dẫn là giải pháp đơn giản nhất. Với tôi, đây là một trong những bức ảnh tuyệt nhất của thiên văn học hiện đại. Nó là ảnh của một cụm thiên hà được gọi là cụm đạn. Nó được đặt tên từ đám mây khí mang hình viên đạn ở đây. Thứ mà thực ra là sóng xung kích, tạo ra bởi sự đụng độ của không chỉ khí, sao hay là cả thiên hà, mà là những cụm thiên hà đi xuyên vào nhau với tốc độ 10 km/h. Tưởng tượng mức độ khổng lồ của sự kiện này khiến tôi thấy chóng mặt. Nhưng độ lớn của vụ va chạm này không phải là thứ làm bức ảnh này thêm quan trọng, mà là ảnh hưởng của nó lên từng phần của cụm. Khi các cụm thiên hà va vào nhau, các ngôi sao và hành tinh trong các thiên hà gần như đi xuyên qua nhau. Vì khoảng cách giữa chúng quá lớn, nên khả năng chúng va đập là rất nhỏ. Nhưng điều đó không đúng với bụi và khí, những thứ chiếm 90% khối lượng của những gì chúng ta thấy trong vũ trụ. Khi chúng va chạm, chúng tạo ra một đám mây nóng lớn, hay vùng màu hồng ở giữa bức ảnh này. Nhưng nếu phần lớn khối lượng nằm trong những đám mây, bạn sẽ nghĩ phần lớn trọng lực cũng có trọng tâm ở đó, nhưng điều đó không thấy được ở đây. Vùng màu xanh bên ngoài này là chỗ ánh sáng bị bẻ cong, khi trọng lực hút lấy bản thân không gian. Điều đó có nghĩa là phần lớn trọng lực lại có tâm ở bên ngoài này, chứ không phải ở giữa, chỗ nó đang đi qua. Câu trả lời đơn giản nhất cho chuyện này là không phải chỉ có các vì sao và hành tinh đang đi xuyên qua một vụ va chạm của các cụm thiên hà, mà còn thứ gì khác ở đó. Một thứ khổng lồ nhưng vô hình. Bức ảnh này là bằng chứng rõ nét nhất cho tới giờ của chúng ta về sự tồn tại của vật chất tối. Ngày nay, sự tồn tại của vật chất tối đã được chấp nhận rộng rãi, có nghĩa là có nhiều thứ trong vũ trụ hơn là chúng ta nghĩ. Thực tế là lượng vật chất tối nhiều hơn vật chất thông thường 4 lần. Phần lớn vũ trụ không phải là không được nhìn thấy, mà cơ bản là không thể thấy được. Lý do vật chất tối khó nhận biết như vậy là do nó không phản chiếu hay phát ra ánh sáng, nên chúng ta không thể nhìn thấy được chúng. Tệ hơn nữa, cái làm vật chất tối thông thường rắn là do lực điện từ. Do vật chất tối không có lực đó, nên chúng đi xuyên qua vật chất thông thường. Hy vọng duy nhất của chúng ta là hạt nhân nguyên tử đầu vào. Và kể cả nếu chúng có, thì cũng rất khó phát hiện. Và thế là cuộc tìm kiếm vật chất tối đã chuyển từ mức vô cùng lớn thành cực kỳ nhỏ. Từ nhìn trời bằng kính viễn vọng tới những máy phát hiện chôn sâu dưới lòng đất.
Ngày nay, chúng ta không chỉ cho rằng vật chất tối tồn tại, mà còn có một phần quan trọng của vũ trụ, bởi nếu không có nó, thế giới mà chúng ta biết sẽ không tồn tại. Và điều đó là bởi vật chất tối không chỉ kéo các thiên hà lại gần, mà còn kéo cả các đám mây khí vào gần nhau, tạo nên những thiên hà mà các ngôi sao có thể bốc cháy được bên trong nó. Vật chất tối đã chuyển từ sự tò mò về cách các ngôi sao di chuyển quanh dải ngân hà thành lý do mà tất cả các ngôi sao và thiên hà tồn tại. Nhưng sau đó, vào cuối những năm 1990, các nhà khoa học cố đo xem có bao nhiêu vật chất tối đã khám phá ra một điều rất bất ngờ. Có một thứ thậm chí còn bí ẩn hơn và khó thấy hơn đang nằm ở ngoài đó. Và để hiểu nó là gì, bạn phải quay ngược lại tới điểm khởi đầu của vạn vật. Vũ trụ là khởi đầu của một quả cầu lửa khổng lồ. – 13,8 tỷ năm trước, vũ trụ được sinh ra. Trong thứ được gọi là vụ nổ Big Bang, mọi thứ được đồng thời tạo ra. Nhìn thấy tia sáng đó không? Đó là những mảnh nguyên tử tụ vào nhau tạo thành khí. Và giờ khí đang vón lại, tạo thành các thiên hà với các ngôi sao. Sự nở ra của vũ trụ mà ngày nay ta thấy chỉ là tàn dư của vụ nổ tàn khốc đó. Vụ nổ lớn có nghĩa là trong quá khứ, vũ trụ nhỏ hơn ngày nay rất nhiều. Dần. Vì tôi biết nó thực sự sáng thế nào, nên bằng cách so sánh độ sáng, tôi tính được nó cách xa bao nhiêu. Và bởi tất cả đèn lồng đều như nhau, tôi có thể dùng độ sáng để tính khoảng cách với bất kỳ chiếc đèn lồng nào trên bầu trời. Loại thiên thể có khả năng tương đương đèn trời Trung Quốc là một loại sao nổ có tên siêu tân tinh loại 1A. Khi nó đi xuyên qua vũ trụ, ánh sáng bị kéo giãn vì không gian nó đi qua nở ra. Và khi bước sóng tăng, ánh sáng càng ngày càng đỏ. Và sự chuyển đỏ này nói cho chúng ta tốc độ giãn nở của vũ trụ kể từ khi ánh sáng được phát ra, tức là lúc ngôi sao phát nổ.
Nhưng khi các nhà khoa học phân tích ánh sáng từ những sao tân tinh ở xa hơn, họ thấy một điều kỳ lạ. Nó không bị giãn như dự kiến. Điều đó có nghĩa là trong quá khứ, vũ trụ nở ra chậm hơn ngày nay. Nói cách khác, vũ trụ không hề nở chậm dần, mà đang ngày một nhanh lên. Lý do duy nhất để vũ trụ nở ra nhanh hơn là có một loại lực bí ẩn kéo giãn nó. Sự thực là chúng ta biết rất ít về cái đang làm vũ trụ giãn nở ra nhanh hơn, nhưng chúng ta có một tên gọi cho nó, năng lượng tối. Và qua ảnh hưởng sâu rộng của nó, chúng ta cũng biết là tồn tại một lượng vô cùng lớn năng lượng tối. Đẳng thức nổi tiếng của Einstein, E bằng mc bình phương, cho rằng năng lượng và vật chất là những dạng khác nhau của cùng một thứ, và tổng khối lượng của năng lượng tối bằng mọi thứ khác trong vũ trụ. Và điều đó có nghĩa là ngày nay, vật chất thông thường chỉ chiếm 4% cả vũ trụ, 23% là vật chất tối, và 73% áp đảo thuộc về năng lượng tối. Hãy dừng lại và suy nghĩ một chút. 100 tỷ thiên hà, mỗi thiên hà chứa hơn 100 tỷ ngôi sao. Xoay quanh chúng ta là hàng tỷ tỷ hành tinh và mặt trăng. Tất cả điều đó chỉ là phần nổi của một tảng băng chìm nằm trong một vũ trụ bao la không đong đếm được. Những vật chất tối chúng ta không nhìn được, và năng lượng tối ta còn không hiểu được. Một nhiệm vụ rất có khả năng đại diện cho chương cuối của hành trình khám phá vũ trụ bằng ánh sáng của con người. Một hành trình bắt đầu rất khiêm tốn vào 400 năm trước. Vào tháng 12 năm 1609, Galileo Galilei bắt đầu quan sát bầu trời đêm. Trước đó, điều gì được cho là nằm trên bầu trời kia chỉ là vấn đề đức tin. Vũ trụ không được nhìn đến và cũng không thể nhìn thấy.
Nhưng giờ, lần đầu tiên, bản chất của bầu trời là cái gì đó có thể hiểu được. Bạn chỉ cần ngẩng đầu lên và nhìn thôi. Những tia sáng chạm đến chiếc kính thiên văn học đơn giản của Galilei đã khởi đầu cho một chuỗi những khám phá về bản chất thực của vũ trụ. Chúng ta đã nhìn thấy những thiên hà ở cách trái đất hàng triệu năm ánh sáng. Và nhờ hiểu được đặc tính của ánh sáng, chúng ta đã tìm ra được nguồn gốc các vì sao được làm từ gì. Và ghé mắt nhìn vào thuở sơ khai của bản thân vũ trụ. Nhưng việc nhận ra rằng phần lớn vật chất đều vô hình, khám phá ra vật chất tối và năng lượng tối, có nghĩa là hơn 99% vũ trụ đang giấu mình trong bóng tối. Và bởi năng lượng tối kéo các ngân hà ra càng xa nhau hơn, ánh sáng ít ỏi đó đến một ngày sẽ tắt dần. Do vũ trụ đang nở ra ngày một nhanh, dần dần từng thiên hà một sẽ biến mất khỏi tầm mắt chúng ta. Mọi thứ còn lại sẽ chỉ là những vì sao trong thiên hà của chính mình. Sẽ chẳng khác nào chúng ta chưa hề làm ra kính thiên văn. Với phần lớn vòng đời của vũ trụ, chúng ta sẽ chẳng thể nào khám phá được mọi thắc mắc của mình về nó. Chính vì thế, tôi không thấy nản lòng với việc phần lớn vũ trụ nằm trong bóng tối. Điều kỳ diệu thực sự chính là khi chúng ta mới nhìn được ra không gian, bởi vì có ánh sáng để chúng ta nhìn thấy.